Chắc hẳn là ai trong chúng ta cũng từng gõ một câu hỏi vào ChatGPT, nhìn nó thả ra từng chữ và chúng ta có cảm giác như có một người thật đang ngồi sau màn hình luôn ấy. Nhiều người bảo trí tuệ nhân tạo bây giờ khôn lắm, tự biết suy nghĩ cả rồi. Nhưng sự thật là gì đấy nhỉ? Thật ra là chẳng có linh hồn nào bên trong cỗ máy của bạn cả. Các bạn hãy thử nhìn thật gần vào màn hình nhé, gần hơn nữa, nhìn xuyên qua những dòng chữ này. Mọi thứ bạn thấy, mọi chữ cái nó tạo ra, cốt lõi đều bắt nguồn từ một con số duy nhất. Cứ mỗi con số, ta gọi nó là vô hướng. Ghép nhiều số thành một hàng, ta có vector. Xếp các hàng lại với nhau, ta được một ma trận. Và khi xếp chồng các ma trận lên thành một mạng lưới trong không gian 3 chiều, ta gọi nó là tensor. Toàn bộ cỗ máy này, chung quy lại, chỉ là một khối hình học khổng lồ đang xoay chuyển thôi. Hồi các bạn đi học ấy, các bạn thấy sách giáo khoa hay vẽ vector là mấy cái mũi tên chỉ tới chỉ lui trên mặt phẳng tọa độ đúng không? Đúng đấy, nhưng trong thế giới của máy tính, bạn cứ tạm quên mấy cái mũi tên đó đi. Giờ các bạn hãy nhìn vào bức ảnh chú chó này. Máy tính thì không có mắt, nó không thấy bộ lông hay cái mũi ướt, nó chỉ thấy cường độ ánh sáng và màu sắc thôi. Bây giờ chúng ta sẽ ép bức ảnh này lại thành một khung lưới vuông, lấy ví dụ là 64 x 64 pixel, tổng cộng là 4096 ô vuông nhỏ xíu. Ở mỗi ô, hệ thống sẽ đo xem nó sáng tối thế nào, rồi gán cho nó một con số. Mấu chốt nằm ở bước này đây. Thay vì để nguyên hình vuông, chúng ta bẻ các hàng ngang, nối đuôi chúng lại với nhau và duỗi thẳng tuột ra thành một cột dọc duy nhất. Một danh sách dài ngoằng chứa đúng 4096 con số. Cái danh sách khổng lồ đang chạy cuồn cuộn trên màn hình này chính là thứ mà AI gọi là vector. Vậy là xong. Một chú chó đang sủa ngoài đời thực giờ đây đã bị lột xác hoàn toàn, biến thành một điểm dữ liệu duy nhất mang hàng ngàn chiều thông tin. Máy tính không nhìn hình, nó đọc và nhai nghiến cái danh sách này. Vậy danh sách này có ý nghĩa gì nhỉ? Giờ bạn tưởng tượng, bạn đang đứng trong một căn phòng trống nhé. Căn phòng này không chỉ có chiều dài, chiều rộng, chiều cao, mà có đến hàng ngàn chiều không gian khác nhau. Cứ mỗi bức ảnh chú chó hoặc chú mèo sau khi bị biến thành danh sách số sẽ được đặt vào căn phòng này, trở thành một chấm sáng nhỏ lơ lửng. Bạn nhìn xem này, những chấm màu vàng đại diện cho ảnh chó, những chấm màu xanh lam đại diện cho ảnh mèo. Lúc này chúng nằm lẫn lộn vào nhau, vô cùng rối luôn. Vậy nhiệm vụ cốt lõi của cỗ máy là gì? Làm sao để nó biết được chấm nào thuộc về nhóm nào? Lời giải nằm ngay ở đây, đó là nó sẽ dùng các phương trình đại số tuyến tính để tính toán và kéo ra một mặt phẳng, rồi trượt cực kỳ êm ái qua trung tâm của không gian này. Giống như bạn dùng một tờ bìa cứng ngăn đôi một đám mây ấy. Ngay khoảnh khắc mặt phẳng này đi qua, một nửa không gian bên này chỉ chứa các chấm màu vàng, nửa bên kia là các chấm màu xanh lam. Sự phân tách nó diễn ra tuyệt đối. Cái ranh giới ánh sáng màu xanh lá cây đang chẻ ngang màn hình mà bạn đang thấy. Giới lập trình gọi nó là hyperplane. Việc phân loại dữ liệu của trí tuệ nhân tạo, suy cho cùng, nó là trò chơi vẽ ranh giới hình học đây các bạn. Bạn đã thấy một mặt phẳng ánh sáng chẻ ngang không gian để phân tách dữ liệu rồi. Nhưng làm sao cỗ máy biết phải đặt nhát cắt đó ở đâu nhỉ? Rồi, chúng ta sẽ đến với tế bào cơ bản nhất của mạng neuron, đó là perceptron. Các bạn hãy nhìn vào màn hình này nhé. Ẩn sâu dưới lớp vỏ bọc phức tạp, đây là thứ duy nhất đang thực sự hoạt động. Một phương trình đại số tuyến tính kinh điển, đó là y bằng f mở ngoặc đơn với kép nhân vô hướng với x cộng b đóng ngoặc đơn. Nghe khoai phết đấy, nhưng thực chất nó lại cực kỳ đơn giản thôi. Chữ x màu xanh lam này chính là dữ liệu đầu vào. Nó là các con số từ bức ảnh chú chó mà chúng ta vừa duỗi thẳng ra lúc nãy đấy. Còn chữ W màu vàng rực rỡ này, nó là trọng số. Bạn cứ hình dung W giống như một cái kính lọc nhé. Rồi, giờ hãy xem điều gì xảy ra khi dữ liệu đi vào này. Giá trị x sẽ di chuyển và va chạm trực tiếp với trọng số W. Khoảnh khắc hai con số này chập vào nhau, nhân với nhau và lấy sáng, cỗ máy vừa thực hiện xong một bước định hình không gian. Sau đó, nó cộng thêm một chút sai số B để tinh chỉnh độ lệch và cuối cùng nhả ra kết quả y. Toàn bộ quá trình này thực chất chỉ là một phép nhân và cộng. Hàng tỷ phép tính va chạm như thế này diễn ra cùng lúc, đan xen vào nhau liên tục. Không có tư duy, không có ý thức gì cả.
Chỉ có những con số tự động nhân với nhau theo một cấu trúc toán học cực kỳ lạnh lùng. Rồi, chúng ta đã thấy dữ liệu và trọng số nhân với nhau. Nhưng ý nghĩa thực sự của phép nhân đó là gì nhỉ? Giờ hãy tạm gác các con số khô khan sang một bên và nhìn vào cốt lõi của vấn đề, đó là sự thấu hiểu. Làm thế nào để một cỗ máy vô tri biết rằng chữ chó và một bức ảnh chú chó có liên quan mật thiết với nhau đây? Câu trả lời nằm ở một công cụ hình học kinh điển, đó là tích vô hướng. Giới lập trình hay gọi nó là dot product đấy. Rồi, giờ trên màn hình lúc này là hai vector. Các bạn hãy coi mũi tên màu xanh lam là từ khóa bạn vừa gõ vào hệ thống, và mũi tên màu vàng là một bức ảnh đang nằm trong cơ sở dữ liệu nhé. Bây giờ hãy nhìn vào góc tạo bởi hai mũi tên này. Khi mũi tên màu xanh và màu vàng chĩa về cùng một hướng, góc giữa chúng thu hẹp lại. Bạn thấy thanh năng lượng ở góc màn hình không? Khi hai vector song hành, thanh năng lượng này tăng vọt lên mức tối đa và rực sáng. Điều này báo cho hệ thống biết hai thứ này cực kỳ giống nhau, hãy ghép chúng lại thôi. Nhưng nếu mũi tên màu vàng xoay đi và nằm vuông góc với mũi tên màu xanh thì sao? Thanh năng lượng lập tức tụt thẳng về số 0. Trạng thái chuyển sang màu đỏ thẫm ngay. Chữ chó và bức ảnh một cái ly chẳng có chút liên hệ nào cả. Chúng vuông góc trong không gian, điều đó đồng nghĩa với việc chúng hoàn toàn xa lạ. Thậm chí nếu hai mũi tên chĩa về hai hướng hoàn toàn trái ngược nhau, giá trị tích vô hướng sẽ mang dấu âm. Điều này có nghĩa là chúng đại diện cho hai khái niệm đối lập nhau luôn. Trí tuệ nhân tạo không hề đọc hiểu ngôn ngữ hay ngắm nhìn hình ảnh như cách con người vẫn làm. Nó chỉ biến mọi thứ thành vector, ném vào trong không gian và đo góc giữa chúng. Tích vô hướng chính là thước đo sự đồng điệu. Góc càng hẹp, máy tính càng tin rằng chúng có ý nghĩa tương đồng đấy. Chúng ta vừa dùng tích vô hướng để đo lường từng cặp điểm dữ liệu. Nhưng thực tế thì một mô hình phải xử lý hàng tỷ điểm cùng lúc. Làm thế nào cỗ máy làm được việc này mà không bị quá tải đây nhỉ? Câu trả lời nằm ở phép nhân ma trận. Các bạn đừng nghĩ về ma trận như một bảng tính với các hàng và cột khô khan nhé. Các bạn hãy coi nó là một cỗ máy bẻ cong không gian. Bạn hãy nhìn vào màn hình người này. Chúng ta đang có một mặt phẳng lưới tọa độ vuông vức, phẳng phiu như này. Trên tấm lưới này có các chấm màu vàng và màu xanh nằm đan xen vào nhau. Ở trạng thái ban đầu này, bạn không có cách nào để kẻ một đường thẳng duy nhất để tách biệt hai nhóm màu này ra cả. Chúng quá lộn xộn. Bây giờ, thay vì xử lý từng chấm một, chúng ta sẽ cầm một ma trận trọng số ném thẳng vào không gian này. Hãy xem chuyện gì xảy ra nhé. Đây, toàn bộ lưới không gian bị kéo giãn, nghiêng ngả và bị bóp méo đi. Những ô vuông lúc nãy giờ đã bị xô lệch thành những hình bình hành. Và quan trọng nhất, các chấm dữ liệu nằm trên tấm lưới đó cũng bị kéo đi theo. Chúng trôi dạt sang những vị trí hoàn toàn mới. Các bạn hãy nhìn kết quả này. Từ một mớ đan xen ban đầu, chỉ bằng một cú bóp méo thực tại, các điểm màu vàng đã dạt hết lên trên, nhường chỗ cho các điểm màu xanh chìm xuống dưới. Giờ đây, việc kẻ một ranh giới chia cắt hai nhóm trở nên vô cùng dễ dàng. Phép nhân ma trận là vậy, nó không bận tâm đến từng cá nhân lẻ tẻ, nó nhào nặn lại toàn bộ vũ trụ chứa các điểm dữ liệu đó để tìm ra câu trả lời cuối cùng. Chúng ta đã dùng ma trận bẻ cong không gian để chia tách dữ liệu. Nhưng sự thật không hề đơn giản như vậy. Giả sử dữ liệu của chúng ta xếp thành hình vòng tròn đi. Các chấm màu vàng nằm lọt thỏm giữa vòng vây của các chấm màu xanh. Bạn cứ thử dùng ma trận kéo giãn hay bẻ nghiêng không gian bao nhiêu lần đi nữa, tấm lưới vẫn là một mặt phẳng. Bạn không thể dùng một đường thẳng để cắt trọn cái lõi màu vàng ra khỏi vòng tròn màu xanh. Phép nhân ma trận bị kẹt trong giới hạn của những đường thẳng song song. Đó là lúc mạng neuron cần đến một thứ gọi là hàm kích hoạt, nổi tiếng nhất là hàm ReLU. Hàm này làm một việc cực kỳ dứt khoát, đó là nó rà soát từng con số. Nếu là số âm thì bẻ gãy và đưa về số 0, nếu là số dương thì giữ nguyên. Giờ hãy nhìn lên màn hình nhé. Công thức ReLU tóm lấy tấm lưới không gian phẳng phiu kia và gập nếp nó lại. Khi lưới bị bẻ gập vào không gian 3 chiều, các cụm dữ liệu bên trong lập tức bị đẩy trồi lên cao. Cái vòng tròn khép kín ban đầu đã bị xé rách cấu trúc phẳng. Cụm màu vàng giờ đây nằm ở một độ cao khác hẳn so với cụm màu xanh. Và lúc này, cỗ máy chỉ cần đưa một mặt phẳng lướt qua là có thể phân tách hoàn toàn hai nhóm dữ liệu. Sự đan xen giữa những cú kéo giãn của ma trận
Và những nếp gấp của hàm kích hoạt qua nhiều lớp neuron chính là bí mật đằng sau năng lực học sâu của trí tuệ nhân tạo đấy. Chúng ta vừa xử lý dữ liệu trên một mặt phẳng lưới. Khung lưới phẳng đó là ma trận hai chiều, nhưng thế giới thực phức tạp hơn rất nhiều. Giờ hãy quay lại với bức ảnh chú chó ban nãy nhé. Nếu nó là một bức ảnh màu, máy tính không thể nhồi nhét mọi thứ vào một khung lưới duy nhất. Nó cần một lưới đo ánh sáng đỏ, một lưới cho màu xanh lá và một lưới cho màu xanh lam. Ba lưới này độc lập với nhau và bắt buộc phải được xếp chồng lên nhau thành các lớp. Bạn hãy nhìn vào giữa màn hình này. Bắt đầu từ một con số duy nhất. Khi bạn kéo dài nó ra thành một hàng ngang, bạn có vector. Khi bạn tiếp tục nhân bản hàng ngang này xếp thành một tấm lưới, bạn có ma trận. Và bây giờ, bạn hãy xoay nghiêng tấm lưới này đi, copy nó thành nhiều lớp và xếp chồng lên nhau theo chiều sâu. Khối lập phương đang rực sáng lơ lửng trước mắt bạn chính là tensor. Thực sự thì nó chẳng có gì bí ẩn ở đây cả. Bạn cứ coi tensor như một cái tủ hồ sơ vô hình chứa dữ liệu nhiều chiều. Nhờ cấu trúc xếp lớp này, một bức ảnh màu hay một đoạn video chuyển động theo thời gian có thể được đóng gói gọn gàng. Hàng tỷ con số nằm đúng vị trí của mình, sẵn sàng để cỗ máy tính toán hàng loạt mà không có bất kỳ mảnh dữ liệu nào bị xáo trộn. Máy tính có thể tính toán số liệu rất giỏi, nhưng làm sao ChatGPT lại biết gõ ra một bài thơ nhỉ? Làm sao cỗ máy vô tri đó hiểu được tiếng người? Câu trả lời ngắn gọn là nó không hề hiểu. Với trí tuệ nhân tạo, không có từ điển ngữ pháp cũng chẳng có cảm xúc gì hết. Nó gán cho mỗi từ vựng một tọa độ định vị trong không gian. Giờ nhé, chữ vua không phải là một người đàn ông đội vương miện, nó là một vector chứa hàng trăm con số. Chữ đàn ông và phụ nữ cũng thế. Bạn nhìn lên màn hình sẽ thấy mỗi khái niệm là một điểm ảnh lơ lửng, mang trong mình một phương hướng và độ dài riêng. Giờ bạn hãy xem hệ thống làm toán với ngôn ngữ nhé. Lấy vector của vua trừ đi vector của đàn ông. Về mặt hình học, thao tác này tạo ra một mũi tên mới. Khi chúng ta rời mũi tên này về góc tọa độ, nó chỉ thẳng vào một khoảng không trơ trọi. Điểm đến này không phải là người, nó đại diện cho một khái niệm trừu tượng thuần túy, đó là quyền lực hoàng gia. Ngay sau đó, lấy mũi tên quyền lực này, nhấc nó lên và ghép nối tiếp vào đỉnh của vector phụ nữ. Hãy nhìn xem điểm đến cuối cùng chỉ thẳng vào đâu này. Ngay tại tọa độ đó, điểm dữ liệu nháy sáng rực rỡ, hệ thống nhổ ra một kết quả duy nhất là nữ hoàng. Toàn bộ thế giới ngôn ngữ, từ ngữ pháp phức tạp đến những hàm ý sâu xa nhất, thực chất đã bị mã hóa thành hình học. Ý nghĩa của một câu nói bạn gõ vào khung chat đối với máy tính chỉ là những quỹ đạo mũi tên nối đuôi nhau trượt đi trong không gian vô tận mà thôi. Ở cánh trước, chúng ta đã biến từng từ vựng thành các tọa độ trong không gian, nhưng ngôn ngữ con người có một cái bẫy như này. Các bạn hãy nhìn vào câu này trên màn hình. Con vật không băng qua đường vì nó quá mệt. Chữ nó ở đây đang chỉ ai nhỉ? Con vật hay con đường? Nếu đứng một mình, chữ nó chỉ là một tọa độ trơ trọi thôi. Để gỡ rối điều này, cỗ máy sử dụng một thuật toán mang tên self-attention. Khác với cách con người đọc từng chữ từ trái sang phải, cỗ máy xử lý toàn bộ câu nói này cùng một lúc luôn. Thuật toán sẽ chiếu mỗi từ qua các lăng kính trọng số, từ đó trích xuất ra 3 vector cốt lõi. Query đóng vai trò là câu hỏi, key là chìa khóa và value là giá trị mang theo. Các bạn hãy tập trung vào chữ nó này nhé. Cỗ máy cầm lấy vector query của chữ nó, đi rà quét và nhân tích vô hướng với vector key của tất cả các từ xung quanh. Bạn còn nhớ tích vô hướng không? Nó chính là thước đo của sự đồng điệu đấy. Khi query của nó va chạm với key của con đường, năng lượng phản hồi tụt xuống rất thấp. Chúng không liên quan đến nhau. Nhưng khoảnh khắc query này chạm vào key của con vật, phép nhân tích vô hướng lập tức bùng nổ, thanh năng lượng tăng vọt lên mức tối đa. Một luồng sáng chói lóa phóng ra, khóa chặt hai từ này lại với nhau. Ngay giây phút đó, một sợi dây liên kết vô hình được thiết lập. Thực sự, không cần ai dạy ngữ pháp, không cần từ điển, chỉ bằng những phép nhân đại số tuyến tính tuần tự, cỗ máy đã tự đo lường khoảng cách và suy luận ra một kết quả duy nhất. Nó chính là con vật. Đó là cách ngữ cảnh được sinh ra. Chúng ta đã nói rất nhiều về việc nhân ma trận, nhưng có một rào cản vật lý ở đây. Khi kích thước của các mô hình ngôn ngữ phình to ra, những ma trận này không chỉ chứa vài con số, mà lên tới hàng tỷ, thậm chí hàng nghìn tỷ biến số.
Giờ hãy nhìn vào vi xử lý trung tâm của máy tính, hay còn gọi là CPU ấy. CPU giống như một chiếc xe đua thể thao, nó chạy với một tốc độ cực kỳ nhanh. Khi bạn ném cho nó một ma trận khổng lồ, nó sẽ đưa một con trỏ quét qua từng ô vuông, giải quyết từng phép tính một. Tốc độ lướt qua các ô vuông rất khủng khiếp, nhưng bạn thấy đấy, khối lượng dữ liệu quá lớn. Cứ chạy nối đuôi nhau từng ô như thế này thì phải mất hàng tháng trời mới tính xong một lớp neuron. Và đây là lúc kiến trúc phần cứng phải thay đổi. Camera đang thu nhỏ lại để bạn nhìn thấy bức tranh toàn cảnh này. Phải, như các bạn thấy là vi xử lý đồ họa, GPU xuất hiện. GPU không phải là xe đua, nó là một đội quân kiến thợ gồm hàng chục ngàn con. Thay vì chạy qua từng ô vuông một cách khổ sở, GPU điều động hàng chục ngàn con trỏ rơi xuống cùng một lúc, đập thẳng vào toàn bộ bề mặt của ma trận. Chỉ trong 1/10 giây, hàng triệu phép tính được giải quyết đồng loạt. Màn hình rực sáng. Đây được gọi là tính toán song song. Ngành trí tuệ nhân tạo không thể tồn tại nếu thiếu những tấm silicon này. Suy cho cùng, đại số tuyến tính sinh ra là để hàng vạn con số được tính toán trong cùng một nhịp thở. Đến lúc này, bạn đã thấy từng mảnh ghép rời rạc, tích vô hướng đo khoảng cách, ma trận bẻ cong không gian, hàm kích hoạt tạo nếp gấp, khối tensor đóng gói dữ liệu và GPU lo việc tính toán đồng loạt. Bây giờ hãy ghép tất cả chúng lại với nhau nhé. Giữa màn hình lúc này là một công thức. Nó không dài, nó cũng chẳng chứa ký hiệu nào quá xa lạ. Đây là công thức attention, thứ đang vận hành mọi mô hình ngôn ngữ lớn nhất trên thế giới hiện nay. Chữ Q, K, V chính là những ma trận chúng ta vừa nói tới ở phân cảnh trước. Chúng nhân với nhau, chia cho một con số để giữ sự ổn định, gập lại qua một hàm xác suất, rồi lại nhân tiếp với một ma trận giá trị cốt lõi. Chỉ thế thôi. Bên dưới công thức này, bạn có thể thấy hàng ngàn luồng dữ liệu đang chảy cuộn không ngừng nghỉ. Không có ý thức hay linh hồn nào nằm trong cỗ máy của bạn cả. Toàn bộ khả năng giao tiếp giống như con người của AI, chung quy lại được dồn nén và vận hành bởi đúng một dòng phương trình đại số tuyến tính này. Đến đây, bức tranh toàn cảnh đã hoàn thiện. Hãy nhìn lại chặng đường mà chúng ta vừa đi qua nhé. Chúng ta bắt đầu từ một điểm ảnh duy nhất, rưỡi nó ra thành một danh sách các con số. Chúng ta ném danh sách đó vào không gian hàng ngàn chiều, dùng phép nhân ma trận để bẻ cong thực tại, dùng hám kích hoạt để gập nếp tấm lưới không gian, từ đó tạo ra những ranh giới phân loại tuyệt đối. Chúng ta biến đổi từng từ vựng thành những mũi tên hình học và dùng tích vô hướng để đo lường mức độ đồng điệu, dệt nên ngữ cảnh cho cỗ máy. Đó chính là câu trả lời cho câu hỏi từ đầu video. Tại sao đại số tuyến tính lại là xương sống của trí tuệ nhân tạo? Vì nó không chỉ là một mảng kiến thức toán học nằm im trên giấy để thi học kỳ. Đại số tuyến tính cung cấp toàn bộ cấu trúc kiến trúc và ngôn ngữ giao tiếp cốt lõi để các mô hình này có thể chạy. Không có hệ thống tọa độ và ma trận này, máy tính sẽ hoàn toàn mù mờ trước hình ảnh và câm điếc trước ngôn ngữ con người. Cỗ máy toán học này giờ đây đã được định hình xong. Một mạng lưới liên kết khổng lồ, vô tri nhưng hoàn hảo về mặt cấu trúc đang rực sáng trước mắt bạn đấy. Cỗ máy toán học bạn vừa thấy đã được lắp ráp hoàn chỉnh, khung gầm vững chắc, động cơ đại số tuyến tính đã sẵn sàng hết rồi. Nhưng nếu ngay lúc này bạn đưa cho nó bức ảnh một chú chó, nó sẽ nhận diện sai bét. Tại sao đấy? Thì sự thật là đại số tuyến tính chỉ xây dựng nên cấu trúc của cỗ máy, chứ không cung cấp tri thức. Khi mới khởi động, hàng tỷ trọng số nằm trong các ma trận này chỉ là những con số ngẫu nhiên rỗng tuếch. Các bạn hãy nhìn vào con số 0,812 này. Cỗ máy không hề biết nó phải tự điều chỉnh thành 0,9 để nhận diện đúng bức ảnh. Phép nhân ma trận là một động cơ hoàn hảo, nhưng nó là một động cơ mù. Nó không biết tự cầm vô lăng để học hỏi. Để cỗ máy này thực sự có trí tuệ, đại số tuyến tính bắt buộc phải nhường sân khấu lại cho một nhánh toán học khác, đó là giải tích. Sự biến thiên và hành trình tự dò dẫm đi tìm điểm đáy sâu nhất của sai số. Làm thế nào một cỗ máy vô tri có thể tự động nâng cấp chính nó? Câu trả lời nằm ở thuật toán gradient descent. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng kênh mình nhé. Nếu bạn muốn tận mắt nhìn thấy hành trình cỗ máy này tự tiến hóa, đừng bỏ lỡ video tiếp theo nha. Hãy để lại một lượt đăng ký và bật chuông thông báo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.